Ai, chào anh em. Trời tối muộn rồi, xử lý một cái cầu của một cái quán cà phê ở tại Mường Thanh, Vĩnh Triều, Nha Trang. Hai cầu này, cái cầu này để thoát ok này. Thoát ok. Hai là đi chung một đường ống. Hai thằng này đi chung một đường ống còn lại. Thằng này nó bị kẹt. Là giấy rất là nhiều này, người ta cố tình đi giấy nhiều nó nghẹt.